bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những cái chiếc ngôi sao dễ thương như thế này, rất là nhỏ nhắn xinh xắn và cũng rất là dễ móc luôn á các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu móc nha. Thì ở đây cái ngôi sao này mình móc len miêu cô tông á các bạn, và kim móc mình sử dụng là kim móc hai đầu số 3 4 như thế này, và mình sử dụng đầu số 4 để mà mình móc thì nó sẽ cho ra cái size của ngôi sao sẽ là 2.5 cm. Nếu mà các bạn muốn to hơn hay là muốn nhỏ hơn gì á thì các bạn cứ thay đổi cái loại len sợi hoặc là kim móc nha các bạn, để cho nó phù hợp với sản phẩm là một. Cái thứ hai nữa là về kích thước á, ở đây là 2.5 cm đó, thì các bạn có thể là trang trí đủ hết các bạn, nó cũng nhỏ xíu cái sợi len này là tầm 2 mm nè các bạn, len miêu cô tông. Còn nếu mà các bạn sử dụng loại len sợi nào cũng được hết nha. Mình móc cái loại len sợi nào thì mình sẽ làm cái ngôi sao len sợi đó để mà mình trang trí cho nó phù hợp với cái sản phẩm á các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái phần len sợi và kim móc của các bạn, chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn nha. Các bạn sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào vòng tròn. Các bạn sẽ móc 5 mũi móc đơn. Các bạn người mới á, các bạn nhớ đánh dấu vào cái chân móc đầu tiên này để chúng ta dễ kết hàng nha. Đây, cái chân móc đầu tiên này chúng ta sẽ làm tiếp tục 4 mũi móc đơn nữa. 2 3 4 và 5. Ở đây chúng ta đã có được 5 chân móc, 1 2 3 4 5 với 5 mũi móc đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo cho nó chặt lại và các bạn đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này để chúng ta kết hàng. Đây các bạn sẽ kéo len qua, thực hiện một mũi trượt. Từ đây các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, 1 2 3. Các bạn sẽ đưa kim móc vào cái chân móc thứ hai các bạn, 1 2, chân móc thứ hai. Các bạn sẽ kéo len qua và thực hiện một mũi dời cái chân móc đầu tiên này nè các bạn móc vào đây một mũi móc đơn. Rồi các bạn sẽ bỏ qua cái chân móc mà mình mới gầy lên 3 mũi nè, chân móc kế tiếp nè các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế tiếp nha. Ở đây chúng ta đã ra được một cái nhánh của ngôi sao rồi nè các bạn, một cánh rồi đó. Các bạn lại lên 3 mũi móc xích, 1 2 3, lại đâm kim vào cái chân móc thứ hai. Các bạn kéo len qua và thực hiện một mũi trượt, đâm kim vào chân móc thứ nhất. Các bạn kéo len qua, thực hiện một mũi móc đơn. Tiếp tục các bạn trượt mũi vào cái chân móc kế bên, kết thúc cánh thứ hai. Rồi bây giờ các bạn lại móc lên 3 mũi móc xích, đâm kim vào chân móc thứ hai, kéo len qua, thực hiện một mũi dời, đâm kim vào chân móc thứ nhất, kéo len qua. Các bạn thực hiện một mũi móc đơn. Tương tự các bạn lại trượt mũi vào cái chân móc kế tiếp. Chúng ta đã có được cái cánh thứ ba. Bây giờ chúng ta sẽ làm cánh thứ tư và cánh thứ năm nha các bạn. Cũng lên 3 móc xích, trượt mũi vào chân móc thứ hai, một mũi móc đơn vào chân móc thứ nhất, lại trượt mũi vào cái chân móc kế tiếp. Cánh cuối cùng làm tương tự, rất là nhanh luôn đúng không các bạn? Rồi bây giờ chúng ta còn một cái chân móc đọt cuối cùng nè các bạn, chúng ta sẽ trượt mũi vào đây nha. Từ đây các bạn sẽ kéo cái len này lên và cắt len. Sau đó các bạn sẽ rút nó lại, đưa cái kim móc từ phía dưới lên nè các bạn, kéo cái cọng len này xuống. Rồi vậy là ở trên đây mình đã hoàn thiện nè các bạn. Bây giờ mình đi xuống dưới này, kéo cái vòng tròn này cho nó chặt lại. Sau đó là các bạn sẽ cột hai cái cọng này lại với nhau.
Nếu mà các bạn dán vô cái sản phẩm á thì các bạn cột một lần thôi rồi các bạn sẽ cắt len nha. Cột một lần rồi các bạn cắt len xong rồi các bạn sẽ dán keo luôn rồi các bạn. Như thế nha các bạn. Rồi như vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cái mẫu ngôi sao mini nhỏ nhắn xinh xắn này. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu ngôi sao này nha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới nếu mà các bạn móc thành công rồi nha. Và ủng hộ Mimi thêm một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn á. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu ngôi sao này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.